lũ chạy xuống nha. Hello và xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với channel của mình. Mình là Shidoki. Thì hôm nay mình sẽ chơi thú cưng đại chiến. Thì mấy ngày qua mình không quay, đó chính là việc mình nâng cấp. Đây chính là các Pokemon trong tuần qua mình đã làm. Cái gì? Đây chính là các Pokemon mà mình đã ưu phục. Xuống chưa? Ê, mọi người có biết và bên đây là bạn của mình. Hello các bạn. Không có chuyện nói chim hết gì. Rồi thì hôm nay mình sẽ đấu vòng đấu thôi nha. Đấu mạo hiểm đi. Ai mạo hiểm cậu tới đâu rồi? Đây chính là vòng đấu. Hồi nãy mình mới đánh lại, cho nên mình mới đấu có 2 màn thôi. Ôi chứ mình ngon chim lắm á. Mình sẽ không dùng mấy con này. Dùng cho cái coi đạo hình của trên này. Mình sẽ sử dụng Eliki and con này cho khủng long đi. Khủng long nhưng chưa muốn xài. Sao? Khủng long. Quyền có hỏi. Khủng long Vinh tìm con nào lửa nhưng mà Vinh chưa cần thiết nên sử dụng, cho nên Vinh chưa sử dụng con khủng long. Xin lỗi vì mấy ngày qua thì mình chưa làm video thì mình rất là xin lỗi. Đây Quy chọn nào? Quy sẽ chọn con này. Mà chết với gì nữa? Với con này thôi. Được rồi, vậy là Quy xíu rồi. Dụng. Bụp 5.000. Vậy cũng đắt chắc ăn rồi. Yếu thôi. Ủa, xin rồi, đó Quy xài. Nước hít 4.200. Đây chính là các con Pokemon rất là yếu của Vinh. Nhưng mà nó cũng có thể tiện lợi lắm. Đi quay á. Chiêu hay đấy. 8.000 mấy. Đây chắc chắn là những Pokemon đã mạnh không Quy. Nhưng mà có một điều là lực chiến thì yếu hơn chứ gì. Nhưng mà nhớ cái đợi hồi 14.000 mấy mà nó hơi cộn xíu. Lực chiến này quá là yếu. Nó không mạnh. Mà nó nhỏ có vỏ. Quyền công 4.442. Ê, nhưng mà nhỏ mà có vỏ là được rồi. Đúng rồi. Các bạn thấy sao? Các bạn quá siêu. Mới lực chiến có 4.000 mấy mà mình chứ mức đó là hay rồi đó. Mình vẫn chưa sạm cái này. Mình sẽ đánh với số 12 cho bạn coi. Nếu như các bạn không tin á thì mình chơi luôn nào. Đây mình sẽ sử dụng con khủng long. Trời ơi, khủng long ở trong khủng long. Con gì nữa? Khủng long với Eliki thôi. Đây chính là cái đội hình của mình. Mình sẽ xài cái đội hình tạm bợ chút thôi. Trời ơi. Cái đội hình mạnh nhất là con gì ạ? Một chút nữa mình sẽ đấu với con Màu Tím cho mấy bạn coi. Nào. Eliki nè, Eliki của Quy nè. Đây chính là con của Vinh. Wow, bum. Trời mạnh đi. Chơi. Khủng long. Hiện nha. Bùm. Nó là 4.520. Thôi mà sẽ dùng chiêu này thôi. Bùm. Mình sẽ chơi con này. Bùm. Cắn. Bùm. Tôi quay. Chiêu sốc cơ. Bùm. Ui. Trời nhám hạch. Giảm phòng thủ. Sau đó chỉ cần tấn công bạch sát thì nó bắn nước. Rồi là nó sẽ bị giảm tuột đi rất là nhiều. Và đòn kết thúc. Ủa, con này đòn kết thúc. Áp điện cầu. Mà dù mặc dù nó không khách được. Mình đang ở chỗ khá là chá. Nó làm sao cho người ta thấy mặt của mình được đi lên. Cái đó cái cam hay gì á. Ôi trời ơi. Lucian. Ôi trời ơi, mình không thể sử dụng được cái đội hình fail này rồi. Đội hình này rất là fail. Vậy mình dùng mấy con mạnh của mình nhé. Là skin, Elite Kick. Ôi trời, đừng cái là skin gì thôi.
Vinh phải xài thôi. Vinh cho là Balasken Cho luôn. chứ còn Iliki được thôi. Vinh dùng con băng gì tại vì con băng hiếm. Con băng là con thằng hú, Vinh nghĩ vậy. Và mình chơi mình sẽ không nạp tiền. Ok. Anh em mà chơi nạp tiền tôi sẽ giết anh em. Trời ơi, Vinh nạp tiền có con Lugia là Vinh cùi luôn á. Yếu ơi. Trời, nó còn yếu mà đã chân của Vinh. Đúng rồi, con của Vinh. Bật 4.000 mấy cái quỳ. Cú đấm điện là tốt nhất. 6.000 mấy cái quỳ. Cái này mới chưa lửa. Bập 11.000. Nhiều hay ít vậy? Nhiều. Vinh nâng cấp Blaziken hơi bị hốm. Tiêu quỳ. Bùm. Quỳ chơi con bị cắt hệ là fail luôn á. Lugia xài được cái gì? Đánh Quy sử dụng đánh với con Blaziken này đi. Là Combuken. Đúng rồi. Bùm. Chiêu điện là tốt nhất. Đây. Chiêu này đi. Còn 25.000. Trời ơi, Nó vật. đó chính là thiệt chiêu của cặp Blaziken này. Mặc dù nó khá yếu. Hiết quyền công. 20.000. Chị cũng đỡ rồi. Nếu như nó bị khắc hệ nó thì sao ta? Cũng không biết nữa. Thôi lên đây ngồi đi Vinh ơi, ngồi dưới đây mệt quá. Cái nãy không? Cho ăn như này. Miếng. Rồi, ok, và dẫn tiếp theo Battle. Tụi mình đi đảo băng rồi nè, đúng không? Con này Đừng có để Balasken vô này quay lo rồi sao á. đúng rồi. Nếu như để Blaziken vô thì uổng phí quá. Đúng không các bạn? Đúng rồi. Này Nero. Vinh ơi, Vinh để nó rô trong đi. Con thứ hai là bị đánh á. Con thứ hai là ở ngoài. Con cuối cùng là con ở trong. Thôi, Vinh thích con để con Ronaldo như vậy. Nó mạnh rồi, nó mạnh sẵn rồi. Vinh thích nó ra Pokemon luôn á. Đó, Vinh là con Ronaldo nha. Hơi thốn máu đó anh nha. Chơi chi đó nè. Bùa cây máu kìa trời. Chơi vậy sao nổi. Thôi Vinh phong bảo. Quá tí. Áp điện cao. Con này chắc chắn là zero rồi. Khá mạnh nhé. Vinh đánh vô con này cho Quy. Vinh đánh vô tay giác cho Quy ơi. Ok. Con Hồ Vinh đánh với Zazor. Coi cho Quy. Quy đừng có chơi chiêu đó nữa. Quy chơi nắm băng á. Vinh kìa. Ba. Chiêu đó mạnh lắm Quy ơi. Chiêu nào chiêu này ha. Chiêu Ronaldo nó bay kìa. Lần đầu tiên mà Vinh thấy nó bay á. Sao ạ? Bởi mấy chỗ kia Vinh đánh là Vinh chơi chiêu cuối. Nó đánh nhanh bật cố luôn. Cho nên lúc nào nó cũng đánh nhanh hơn Lugia. Đây, con màu tím đây rồi. Màu tím đâu? Đây, mình sẽ sử dụng con đừng dùng Degardo nha. Quay ổn phí nó quá. Chết bà. Bỏ Degardo ra đây. Quay nên dùng Vinh không còn con này lửa nào khác. Đó là Balasken bị tấn công. Chỉ còn Blaziken và chai sao là hệ lửa thôi. Quy chỉ còn Balasken thôi. Và mình nói thẳng sao chắc là có nhiều bạn biết rồi, nhưng mà Charizard thì nó không phải là rồng. Tại đi Vinh. Con đấy đây. Trời ơi. Ôi trời ơi. Quay sử dụng Blaziken nè. Bơm. Đây. Huyết quỷ công 11.000. Đây là Nguyên lên chơi chim kia. Đây liệt mới ác chứ. Apron. Đây chiêu này nè. Ok. Kính gì? Được hồi máu. Nhờ con này mà Vinh sẽ được hồi máu. Rồi con miêu dính kìa. Hình đập hình. Ui. Nên chiêu này đi hay điện đi. Rồi lộn chiêu. Lộn chiêu rồi. Vô, trời ơi, chiêu đó chiêu gì? Để Vinh bấm cho. Kinh. Dạ. 7
đánh sao vậy? Chiêu đó cũng ngon lắm rồi. Chiêu đó Họ đập 3.500, 3.500, hai cái 3.500 vậy là mạnh lắm rồi. Trời ơi, Vinh quá sướng. Rồi con này Vinh biết nên dùng đội hình gì rồi. bỏ qua scan ra đi. Uổng phí quá hả? Cái này uổng phí không? Đội hình băng giá. Đây là đội hình băng giá mạnh nhất. Ôi Vinh ơi, nó có hệ lửa. Đúng rồi Vinh biết. Đáp gác hay gì quê. Lạp ráp hay nữa kìa băng. Nào, sau khi đánh xong trận này thì mình sẽ kết thúc video nha. Đây. Giờ Vinh sẽ chọn con này cùng với con kem. Quy chọn Lapras đi. Đây, Quy Lapras nè. Water Spoon Boom. Thôi Vinh. Ôi trời, cái gì? Chù. Quá nhanh luôn chứ không thấy gì trơn á, Quy thấy gì không? Không, ủa hay xíu xíu. Thấy nó bị mất máu mà. Không thấy gì luôn á. Tôi Quy. Trời, xíu nước ạch. Đó chỉ là lý do vì sao mà Vinh thích con này. Nào? Nó mất máu quá nha mà Vinh không thấy gì luôn á. Trời 9.000. Vinh nâng cấp mấy con đó hả? Một con. Rồi, hôm nay mình sẽ kết thúc video tại đây. Nếu như các bạn thích hãy lại một like, một share để ủng hộ cho tụi mình. Ok. Tạm biệt các bạn trong cái video